kho xả ớt đi. Còn chuối này mình vú vài bữa mình làm bánh. Hôm nay em sẽ hướng dẫn mọi người làm món chuối kho xả ớt. Cũng rất đơn giản mà cũng rất là ngon. Em mời mọi người cùng làm với em nha.
Tới giờ ăn rồi, em xin mời mọi người thưởng thức cùng em nha. Hấp dẫn quá. Chuối bùi bùi, ngọt ngọt mặn mặn cay cay, tôm mùi xả ngon quá à. Ngon. Ngon. Chuối dẻo ha. Chuối xiên làm cách này không có không có bị chát đâu, ngon lắm. Dẻo. Tôm mùi xả. Ngon quá. Ngon thiệt. Mình chế biến mấy món chay đơn giản, trong vườn có gì mình làm đấy ngon lắm. Tự nhiên đúng không? Không tốn kém nữa, nhanh gọn, chỉ cần 20 phút là có món ăn tuyệt vời. Ăn chay á thì ngồi chỉ đơn giản ra nó lành mạnh, là nó giúp giảm cân, có một sức khỏe tốt, trái tim tốt. Mà khi có trái tim tốt rồi thì biết yêu thương chia sẻ, đúng không? Bye bye. Ngon ha.